Tại sao Đàm Tùng Vượng lại thường xuyên xuất hiện vào ngày 18 tháng 8? Lễ thất tịch đầu năm đã gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi giữa các fan hâm mộ. Quảng cáo sô-cô-la của Đàm Tùng Vượng lan truyền chóng mặt chỉ 10 ngày trước Tết thất tịch. Một sự kết hợp hoàn hảo giữa sự phấn khích của người hâm mộ và tiếp thị thương hiệu. Sự nổi tiếng của cô không phải là phép màu, mà là kết quả của sự chuyên nghiệp và kiên trì rèn luyện qua quá trình làm việc chăm chỉ. Thử nghiệm cảm xúc sớm này đã khiến người hâm mộ phấn khích, thúc đẩy doanh số thương hiệu và tạo ra sự tăng trưởng bùng nổ. Ai mà không thích thú với sự kịch tính này, trong khi vẫn đùa cợt về những câu nói sáo rỗng chứ? Ngày 18 tháng 8, ngay khi dữ liệu được công bố, lượt tìm kiếm thịnh hành trên Weibo bùng nổ như lò vi sóng, lấp đầy căn phòng bằng hương thơm của sô-cô-la. Đàm Tùng Vượng, nụ hôn sô-cô-la và bún thông, ba thứ này kết hợp với nhau như một nồi lẩu, không khí không bao giờ lắng đọng. Còn 10 ngày nữa là đến Tết thất tịch, vậy mà Đàm Tùng Vượng lại chọn ngày F này để xuất hiện. Ai mà hiểu được chứ? Có người gọi đó là siêu hình học, có người gọi là tiếp thị, nhưng cũng có nhiều người chỉ đơn giản muốn xem liệu bộ phim này có thể tạo ra những bước ngoặt mới hay không. Các tính toán của thương hiệu đang diễn ra rầm rộ, và người hâm mộ đã đăng tôi muốn hôn Song Win trong phần bình luận, và trong một khoảnh khắc, phần bình luận còn sôi động hơn cả ngày lễ tình nhân. Chiến lược tiếp thị theo kiểu lệch pha này không phải là điều ai cũng có thể nắm bắt được. Năm ngoái, trước Tết thất tịch, sự xuất hiện sớm này trông giống như một thử nghiệm cảm xúc dù nhìn thế nào đi nữa. Nhãn hàng tặng cô ấy sô-cô-la, và những người hâm mộ quả thông hét lên F rồi hôn nhau. Mỗi người đều đang tìm thấy vị trí của mình trong bộ phim này. Ai mà không cười thầm trước màn hình và bấm like dù không hề nhận ra chứ? Một số người phàn nàn rằng bầu không khí nghi lễ của ngành giải trí quá phô trương, với các ngôi sao và thương hiệu thay phiên nhau thể hiện tình cảm, và người hâm mộ cũng hùa theo. Họ trao nhau những nụ hôn và sô-cô-la, đồng thời tận hưởng niềm vui được thổi bùng bởi meme. Một số người gọi đùa đây là pua cảm xúc, trong khi những người khác lại nói rằng đó chính là nguồn vui của cộng đồng người hâm mộ. Ai mà chẳng có chút cảm xúc cần được giải tỏa chứ? Nếu bạn nghĩ đây chỉ là chiêu trò, thì bạn chưa hiểu khái niệm về meme trên mạng. So với các ông vua meme trong thể thao, thì lợi ích của họ là 50-50. Giải trí và thể thao, một bên bán giấc mơ, bên kia bán sự phấn khích. Đừng cười nhạo nhau. Nhìn xa hơn, cảm giác nghi lễ vội vã này thực sự phản ánh rất nhiều về tâm lý xã hội. Tuy mọi người tuyên bố không tin vào siêu hình học, họ vẫn chấp nhận phương châm thịnh vượng và may mắn. Các thương hiệu và người nổi tiếng tận dụng khoảng cách tâm lý tinh tế này. Hãy nhìn vào lễ thất tịch năm ngoái, nơi mức độ tương tác với thương hiệu Kids đã tăng gấp đôi. Dữ liệu tiếp thị cảm xúc đã có đó, tin hay không thì tùy. Điều tương tự cũng đúng trong thế giới thể thao. Ngay khi kỳ chuyển nhượng mở cửa, đủ loại động thái kỳ diệu sẽ xuất hiện. Ai công bố trước sẽ thu hút lượng truy cập. Tâm lý của người hâm mộ và người theo dõi về cơ bản là giống nhau. Liệu Đàm Tùng Vượng có thực sự nhận được quà từ bạn trai trong dịp lễ thất tịch không? Giống như việc hỏi Messi có trở lại Barcelona không, ai mà biết được. Chuyện tình cảm trong ngành giải trí luôn khó đoán hơn cả những thỏi sô-cô-la trên sân khấu. Tuy nhiên, sự phấn khích ban đầu này đã mang lại thành quả cho cả người hâm mộ và các thương hiệu. Bạn thích kiểu siêu hình F hay kiểu ngọt ngào được hâm nóng sẵn này? Hãy mạnh dạn tham gia bình luận để xem ai sẽ trao nụ hôn ảo tối nay, và ai sẽ mang đến cái kết đầy cảm xúc. Mẹ của Đàm Tùng Vượng, bà Hoàng, và bạn bè đang đi bộ về nhà, vừa trò chuyện vừa cười đùa chờ đếm ngược giao thừa. Đột nhiên, một chiếc xe lao về phía họ, hất văng ba người ra xa hơn 10 mét. Máu hòa lẫn với nước mưa chảy thành dòng khắp mặt đất. Một người bạn đang cầm ô nghe thấy tiếng xương gãy răng rắc, sợ đến mức không thể giữ chặt điện thoại. Tài xế dừng lại một chút. Tại đám tang, cô không khóc thành tiếng, chỉ nhìn chằm chằm vào quan tài và lẩm bẩm, mẹ ơi, con sẽ không nhận thêm vai diễn nào nữa cho đến khi vụ kiện kết thúc. Thủ phạm, Mã. Tang Song Win co rúm người lại trong một góc phòng xử án. Cô nhớ lại lần cuối cùng nhìn thấy mẹ mình, đang ăn mì chua cay trên phố ở quê nhà. Mẹ cô lau vết son đỏ trên môi và mỉm cười. Con gái tôi là một ngôi sao lớn, vậy mà nó vẫn tham lam như vậy. Giờ đây, khi phán quyết bồi thường đã được đưa ra, cô đã quyên góp toàn bộ 920.000 nhân dân tệ cho một quỹ từ thiện. Nhét mẩu giấy vào khe hở trên bia mộ của mẹ. Trong 3 năm đầu tiên chịu tang, cô sống như một cái bóng. Người hâm mộ đã ghi hình cô trên trường quay nhân danh gia đình. Tang lễ đòi hỏi phải mặc thường phục và kiêng thịt cá, nhưng bà lại tự kết án mình 5 năm tù, từ chối các chương trình tạp chí hẹn hò, từ chối bàn chuyện hôn nhân, và thậm chí từ chối lời mời dự tiệc đêm giao thừa. Trong một cuộc phỏng vấn, khi nhắc đến từ chân dung gia đình, bà đã bấu chặt móng tay vào lòng bàn tay để kìm nước mắt, khiến micro kêu cót két. Vào thời nhà Đường, Bạch Cư Dị bị giáng chức vì nghe nhạc trong thời gian để tang.
Nhưng vào năm 2025, ai còn nhớ chuyện này? Đàm Tùng Vận thì còn nhớ. Cô tạo dáng chụp ảnh trong chiếc váy voan trắng, được cư dân mạng khen ngợi là trông giống váy cưới. Chỉ những người hâm mộ lâu năm mới hiểu rằng đó là một biến thể của trang phục tang lễ. Như câu tục ngữ Mân Nam cổ nói, năm đầu tiên đừng mặc đồ đỏ hoặc xanh lá cây. Cô đã không động đến bất cứ thứ gì khiêu gợi trong 5 năm. Thủ phạm đã thụ án 6 năm và được trả tự do. Tuy nhiên, sau khi mẹ tôi qua đời, tôi cảm thấy hôn nhân giống như một ngôi nhà giấy, chỉ cần một cơn gió nhẹ cũng có thể sụp đổ. Hồi nhỏ, cô dự định sẽ kết hôn và sinh con trước năm 27 tuổi. Nhưng giờ thì cô lười đến mức bịa chuyện. Có lần, cô bị chụp ảnh đang ăn lẩu với một nam diễn viên. Ngay khi một tài khoản quảng cáo thổi phồng mối quan hệ của họ, cô lập tức chia sẻ thực đơn. Một nồi súp trong vắt với rau củ, và bình luận, ăn chay với mẹ tôi. Trong bộ phim mới Lan Xiang Jugu, cô vào vai một người hầu gái lên nắm quyền. Và cô đã thêm một cảnh quỳ gối khóc lóc trên tuyết. Trợ lý đạo diễn phía sau màn hình nghe thấy tiếng cô thở hổn hển vì khóc và sợ hãi đến mức gọi xe cấp cứu. Sau đó, khi những cảnh quay hậu trường được phát sóng, khán giả nhận thấy bùn đất dưới móng tay cô. Đây là một hành động theo phong tục xưa, con cái hiếu thảo chôn cha mẹ dưới đất. Một điều thậm chí không có trong kịch bản. Năm ngoái, vào dịp lễ Thanh Minh, cô đã được quay cảnh trồng cây trên sườn đồi ở Lô Châu. Dân làng địa phương cho biết những cây non được trồng ngay đối diện ngã tư nơi xảy ra tai nạn xe hơi. Khi cô cúi xuống bên cạnh một cái cây, chôn thứ gì đó, gió đã thổi bay chiếc khăn quàng cổ của cô. Để lộ một hình xăm ở sau gáy, một dòng chữ nhỏ ghi 19892019, tượng trưng cho thời gian mẹ cô còn sống. Tủ đồ của cô giờ đây chất đầy trang phục cổ trang, nhưng không có lấy một chiếc váy cưới. Chiếc váy cưới trắng trong buổi chụp hình được tặng sau buổi chụp, với hóa đơn của studio ghi là bán hàng từ thiện. Người hâm mộ đã đăng ảnh cũ của mẹ cô lên mạng xã hội. Bà để kiểu tóc uốn xoăn lấy cảm hứng từ thập niên 90, ôm một cô gái mặt trẻ thơ trong trang phục múa. Bên dưới bức ảnh, dòng chữ nhỏ, một chú sóc nhỏ, được cha mẹ cưng chiều. Giờ đã tạo dựng vương quốc riêng của mình. Các bô lão Tứ Xuyên thường nói, một ngôi mộ mới không nên dựng bia mộ trong 3 năm, vì sợ linh hồn người quá cố sẽ không chịu rời đi. Nhưng Đàm Tùng Vận đã không dựng bia mộ cho mẹ mình trong 5 năm. Luật sư của cô nói rằng cô đang chờ một tấm bia mộ khắc dòng chữ kẻ giết người đã bị đưa ra xét xử. Thay vào đó, cô nhận bản án 6 năm tù giam và dòng chữ cô không có mẹ. Giờ đây, những chiếc cúp của cô có thể lấp đầy bàn thờ, giải thưởng Hoa Đỉnh cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, đề cử giải thưởng Phi Thiên, nhưng bài phát biểu nhận giải của cô luôn kết thúc bằng câu giải thưởng này dành cho mẹ tôi. Có một cảnh cô phải hát bài Đồng Dao Lục Băng Hoa. Đoàn làm phim dõi theo khi cô hát đến câu mỗi đêm tôi đều nghĩ về lời mẹ nói, rồi cô đột nhiên quay người lại, nắm chặt cổ áo trang phục và nôn ọe. Đạo diễn không hề ra lệnh dừng xe. Máy quay liền phóng to để bắt trọn hình xăm mờ nhạt dưới xương quai xanh của cô. Đó là một hình xăm hình chìa khóa, một phong tục của quê hương cô, mang ý nghĩa mở cửa thiên đường cho người đã khuất. Trong 5 năm, cô chỉ nhắc đến mẹ mình đúng một lần. Trong một video tuyên truyền, khi đang dạy trẻ em băng qua đường, máy quay đột nhiên lia sang, nếu mẹ tôi bị xe hơi chặn lại. Trước khi cô kịp nói hết câu, ánh nắng đã làm hàng mi cô lấp lánh. Hình ảnh này sau đó đã được Cục Giao thông Đường bộ biên tập thành một video quảng cáo, được chiếu tại mọi trạm xe buýt ở Lô Châu.